Các con ơi, mẹ chỉ còn lại các con thôi. Các con nhất định phải bình an chào đời đấy. Chúc mừng Lâm tiểu thư, cô mang thai một cặp song sinh. Cảm ơn bác sĩ. Mau lên, mau dập lửa. Con ơi, con ơi, con mở mắt ra đi, nhìn mẹ đi con. Con ơi. Con ơi, xin lỗi con. Mẹ không có khả năng mang cả con đi cùng. Nhưng con yên tâm, mẹ nhất định sẽ khiến kẻ đã hại con phải trả giá bằng máu. Bốn năm sau. Con ơi, 4 năm rồi. Con ở trên trời sống có tốt không? Mẹ cuối cùng cũng có thể trở về để báo thù cho con rồi. Xin lỗi nhóc con, cháu không sao chứ? Đến đây. Mẹ. Gì vậy? Đây là mẹ của tôi, Hoắc Tử Trừng. Ba, có phải ta đã nói với con rồi không? Khi chưa có sự cho phép của ta, không được phép chạy loạn khắp nơi. Vị tiên sinh này, cách anh nói chuyện với con trẻ có thể ôn hòa hơn một chút được không? Giọng của người phụ nữ này, tại sao nghe quen thuộc đến vậy? Thưa tiên sinh, ngài là Hoắc Đình Tư sao? Xem ra lại là một người muốn lợi dụng con trẻ để tiếp cận tôi. Hoắc Tử Trừng, con lại đây. Đừng để ta phải nói lần thứ hai. Ba tự đi đi. Con mới không muốn về với Lâm Khả Nhi. Cái người phụ nữ đó. Cái gì mà người phụ nữ này, người phụ nữ kia? Lâm Khả Nhi là mẹ của con. Hoắc Tử Trừng, sao con lại trở nên vô giáo dục như vậy rồi? Lâm Khả Nhi, cô ta lại ở cùng với người giàu nhất Hải Thành. Hai người còn sinh ra một đứa con lớn như vậy. Hoắc Tử Trừng, con ngoan ngoãn một chút. Đình Tư. Mẹ. Mẹ, cô ta chính là Lâm Khả Nhi, đã hại mất mạng anh trai sao? Nhưng mà Diệu Diệu không cần phải lo, Diệu Diệu chỉ cần giữ gìn sức khỏe, vui vẻ lớn lên là được rồi. Những chuyện khác cứ giao cho mẹ. Làm gì? Lâm Khả Nhi, rất nhanh thôi, chúng ta sẽ gặp lại nhau. Lâm Khả Nhi đã ở phòng khách rồi. Vãn Vãn, cô thật sự quyết định gặp cô ta sao? Đương nhiên, Chi Duệ ca không biết sao. 4 năm nay tôi vì cái gì mà luôn nghiên cứu trí tuệ nhân tạo? Chẳng phải là vì cái kỹ thuật mà ngay cả Hoắc thị cũng thèm thuồng sao? Tôi muốn đổi một dáng vẻ khác để trở lại trước mặt Lâm Khả Nhi. Không phải cô đã nói rồi sao? Lâm Khả Nhi đã ở cùng với Hoắc Đình Tư rồi. Nếu như những gì cô nói là thật, vậy thì Lâm Khả Nhi và Lâm gia phía sau đã có Hoắc thị làm chỗ dựa. Chúng ta sẽ như thế nào? Chẳng lẽ cô ta đã hại con của tôi mà tôi lại xem như không thấy sao? Nhưng mà cứ yên tâm đi, Chi Duệ ca. Cho dù Hoắc Đình Tư có giúp cô ta, tôi cũng tuyệt đối sẽ không liên lụy đến anh và Tạ gia đâu. Mối thù của tôi, cho dù phải liều cả mạng, tôi cũng phải từ trên người bọn họ cắt xuống một miếng thịt. Vãn Vãn. Người phụ trách dự án của các người khi nào mới đến vậy? Xin lỗi cô Lâm, cô đợi một chút. Cô ấy chắc là sắp đến rồi. Chắc là tôi đã đợi ở đây nửa tiếng rồi. Cô nói với tôi, có phải Tạ thị các người không muốn làm nữa không? Nếu đúng là vậy thì tôi không ngại đâu. Không ngại gì? Không ngại để Tạ thị phá sản sao? Lâm tổng.
Lâm Lâm Vãn Nguyệt, bây giờ cô là người hay là ma? Sao vậy? Thấy tôi còn sống, cô sợ rồi sao? Không được, tuyệt đối không thể để Lâm Vãn Nguyệt biết được bí mật năm xưa. Lần này cô trở về rốt cuộc muốn làm gì? Cô nói xem. Đứa con của tôi năm xưa mất mạng vì cô. Cô nợ tôi. Đến lúc phải từng món trả lại rồi. Chờ đã. Lâm Vãn Nguyệt cứ tưởng đứa con năm đó của cô ta đã mất mạng rồi. Muội muội, tôi biết sai rồi. Giống như em nói, chúng ta từ nhỏ đã là chị em lớn lên cùng nhau mà. Năm đó chị đã cho người đi cứu hỏa rồi, nhưng sau đó trong đám cháy chỉ còn lại một đứa trẻ mất mạng. Chị cứ tưởng em và con đã mất mạng rồi. Con đến nghĩa trang phía đông thành phố dựng cho hai người một bia mộ. Bia mộ? Chị nói cái gì? Cô chôn con tôi rồi. Chôn ngay tại nghĩa trang phía đông thành phố đó. Em gái, hay là ngày mai chị dẫn em đi xem thử nhé. Lâm Khả Nhi, tốt nhất là cô đừng giở trò gì với tôi. Nếu không, hậu quả của việc lừa dối tôi cô gánh không nổi đâu. Sao lại thế được chứ, muội muội? Vì tôi, cũng vì Lâm gia. Lâm Vãn Nguyệt, cô nhất định phải mất mạng. Cảm ơn anh đã đưa em về, Chi Duệ ca. Chờ đã. Em thật sự muốn đi gặp Lâm Khả Nhi sao? Em biết rõ lời cô ta không đáng tin mà. Đúng, em nhất định phải đi. Cho dù lời cô ta nói chỉ có 1/1000 là thật, em cũng nhất định phải đi xem một chút nơi chôn cất hài cốt của con em. Dù sao đây cũng là điều em nợ con. Lúc đó là em đã không bảo vệ tốt cho con, để con ở lại trong biển lửa. Muội muội, ở Hải Thành, đứa bé chưa đủ tháng, không thể chôn vào nghĩa trang chính được. Vì vậy đứa con năm đó của em được chôn ở nơi tương đối hẻo lánh. Sao vậy muội muội? Mộ của con ở ngay phía trước rồi. Nơi này đã vượt quá phạm vi nghĩa trang công cộng rồi. Lâm Khả Nhi, nói đi, cô lại giở trò gì đấy? Muội muội, em hiểu lầm rồi. Chị thật sự chỉ muốn dẫn em đi thăm con thôi mà. Lâm Vãn Nguyệt, cô đứng lại cho tôi. Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng lần này cô trở về có thể thay đổi được gì sao? Tôi nói cho cô biết, 4 năm trước tôi có thể hại mất mạng cô, khiến cô thân bại danh liệt. 4 năm sau tôi cũng vậy. Lâm Vãn Nguyệt, cô làm gì vậy? Cô mau thả tôi ra. Đừng ai lại đây, nếu không tôi lấy mạng cô ta. Lui xuống. Em gái, tôi biết sai rồi. Em thả tôi ra trước có được không? Chúng ta có chuyện gì từ từ bàn bạc. Lâm Khả Nhi, có muốn tôi cũng cho cô nếm thử một chút không? 4 năm trước, cái cảm giác tôi sắp mất mạng ấy. Lâm Vãn Nguyệt, cô muốn làm gì tôi? Cô lấy mạng tôi, người tôi mang đến cũng sẽ không tha cho cô đâu. Mọi người lanh lợi lên cho tôi. Lát nữa cứu tiểu thư Khả Nhi, lập tức bắt con tiện nhân kia lại cho tôi. Nghe rõ chưa? Cô yên tâm, bây giờ tôi sẽ không lấy mạng cô. Tôi sẽ giống như cô của 4 năm trước, từng chút một cướp đi những thứ quan trọng nhất của cô. Cút ngay cho tôi. Còn không mau dẫn người bắt Lâm Vãn Nguyệt, còn tiện nhân kia về cho tôi. Nghe lời tiểu thư, mau đuổi theo cho tôi.
Hoắc Đình Tư, tại sao anh ta lại cứu mình? Anh ta xuất hiện gần nghĩa trang, rốt cuộc là trùng hợp hay là Lâm Khả Nhi lại bày ra một âm mưu khác? Sao, đến một tiếng chào hỏi cũng không có đã muốn đi rồi? Hoắc tổng còn có chuyện gì sao? Hoắc tổng yên tâm, tiền quần áo tôi sẽ bảo người khác đưa cho ngài. Đợi một chút. Mất công phí sức tiếp cận tôi như vậy. Chẳng lẽ chỉ muốn nói một câu như vậy rồi đi thôi sao? Cái gì? Chẳng lẽ Hoắc Đình Tư thật sự vì Lâm Khả Nhi mà đến? Hoắc tổng yên tâm, nếu Hoắc tổng muốn nhúng tay vào chuyện giữa tôi và Lâm Khả Nhi, vậy thì xin lỗi. Tôi cũng chỉ có thể coi Hoắc tổng là kẻ địch, tuyệt không nương tay. Chuyện này thì có liên quan gì đến Lâm Khả Nhi? Không xong rồi, Hoắc tổng, cậu chủ nhỏ, thằng bé lại muốn bỏ nhà đi rồi. Hoắc Tử Trừng, con lại làm loạn cái gì đấy? Con không làm loạn. Con muốn đi tìm mẹ con. Mẹ con là Lâm Khả Nhi sao? Quan hệ giữa con và Lâm Khả Nhi khi nào thì trở nên tốt như vậy rồi? Tiểu Trừng, Tiểu Trừng, mẹ nghe quản gia nói con lại muốn bỏ nhà đi sao? Tiểu Trừng, con đã 5 tuổi rồi, sao con vẫn còn không hiểu chuyện như vậy hả? Tôi không tìm cô, con muốn đi tìm mẹ ruột của con. Mẹ ruột? Hoắc Tử Trừng và Hoắc Đình Tư, bọn họ chẳng lẽ đã biết chuyện gì rồi sao? Còn ngẩn ra làm gì? Còn không mau đuổi theo. Vâng, đưa thằng bé về phòng. Đình Tư, anh nói Tiểu Trừng có ý gì đây? Rõ ràng tôi là mẹ ruột của nó, tại sao nó cứ không chịu? Không biết tại sao. Đừng tưởng tôi không biết lúc ở riêng cô đối xử với Hoắc Tử Trừng như thế nào. Đình Tư, Đình Tư, bực bội, lạnh lùng, trách mắng. Hoắc Tử Trừng không có cô sẽ tốt hơn. Cái thằng con hoang Hoắc Tử Trừng đó quả nhiên nuôi không lớn, lại còn lén lút đi nói xấu tôi với Hoắc Đình Tư. Còn cả Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó lúc nào cũng có thể phát hiện ra chân tướng năm xưa. Không được, tôi không thể chờ thêm được nữa. Tôi phải nhanh chóng gả vào nhà họ Hoắc. Quả nhiên, buổi tiệc lần này của nhà họ Tạ là tổ chức cho Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó. Được rồi, tiện nhân hay không tiện nhân gì, bây giờ đang ở bên ngoài. Cô chú ý thân phận của mình cho tôi. Ba con nói không sai. Mục đích hôm nay là phải hạ gục Hoắc Đình Tư. Là người phụ nữ đó, cô ta và Tạ Chi Duệ có quan hệ gì? Chẳng lẽ trước đây là tôi hiểu lầm cô ta rồi? Cảm ơn mọi người đã bớt chút thời gian tham gia buổi tiệc của Tạ thị chúng tôi. Vị bên cạnh tôi đây không chỉ là em họ của tôi, đồng thời cô ấy cũng là nhân vật chính của buổi tiệc hôm nay. Hơn nữa, cũng là người nghiên cứu kỹ thuật trí tuệ nhân tạo. Mọi người cho chàng pháo tay chào đón. Kỹ thuật trí tuệ nhân tạo của nhà họ Tạ sao lại là Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân đó nghiên cứu ra? Bất kể có phải cô ta nghiên cứu ra hay không, cô ta họ Lâm, không phải họ Tạ. Cô ta làm người phụ trách kỹ thuật trí tuệ nhân tạo của Tạ gia này, sao không nghĩ cho nhà họ Lâm chứ? Cái đứa con nghịch tử này. Chào mọi người, tôi là Lâm Vãn Nguyệt. Chắc hẳn rất nhiều người ở đây đều biết tôi. Nhị tiểu thư Lâm gia, Chửa Hoang không biết liêm sỉ, trên người dán đầy nhãn mác. Nhưng kể từ hôm nay, tôi hy vọng cô còn dám nhắc tới những chuyện xấu cô làm mấy năm trước. Muội muội, năm đó em đã làm bao nhiêu chuyện sai trái mà ba chưa từng nghĩ đến việc từ bỏ em. Từ nhỏ bồi dưỡng em, còn cho em một nửa cổ phần của Lâm thị. Sao em có thể như vậy? Hơn nữa, em đã biến mất lâu như vậy rồi. Lần này trở về, em lại đem cái kỹ thuật trí tuệ nhân tạo nghiên cứu ra lần này cho Tạ gia, mà không phải cho Lâm gia. Tôi đã làm rất nhiều chuyện sai trái sao? Tôi nên hiến kỹ thuật trí tuệ nhân tạo cho Lâm gia sao?
Chẳng lẽ không phải sao? Con họ Lâm chứ không họ Tạ. Tạ Thị chẳng qua chỉ là nhà ngoại của cô. Chung quy cô vẫn là người của Lâm gia chúng ta. Tại sao? Không, tôi không phải người của Lâm gia. Lâm Vãn Nguyệt, cô thật sự muốn làm phản rồi sao? Tạ Chi Duệ, chẳng lẽ nhà họ Tạ các người thật sự phải giúp cô ta làm loạn đến mức này sao? Xin lỗi, Lâm Đồng. Vãn Vãn là con gái của cô tôi, là người nhà họ Tạ của chúng tôi. Tiểu thư độc nhất vô nhị, bất kể cô ấy làm gì, tôi và nhà họ Tạ đều sẽ vô điều kiện ủng hộ cô ấy. Cậu Lão Lâm, ông không sao chứ? Từ khi ông không tin tôi bị người ta hãm hại, từ khi ông nhốt tôi lại, từ khi tôi mang thai, ông chưa từng đến thăm tôi một lần nào. Tôi không còn là con gái của ông nữa rồi, cũng không còn là người nhà họ Lâm nữa. Còn về phần cô, tôi đã nói rồi, tôi muốn lấy lại tất cả mọi thứ. Chi bằng bắt đầu từ việc khiến cô thân bại danh liệt đi. Mọi người có muốn nghe thử một chút cuộc đối thoại của chúng tôi lúc ở Nghĩa Trang không? Không, em gái, em không thể đối xử với chị như vậy. Chị là chị của em. Chị sao? Là loại chị hận không thể lấy mạng em mình sao? Lâm Vãn Nguyệt, cô tưởng rằng lần này cô trở về có thể thay đổi được gì sao? Tôi nói cho cô biết, 4 năm trước tôi có thể lấy mạng cô, khiến cô thân bại danh liệt. 4 năm sau, cô mau tắt đi. Không phải tôi không có ý hãm hại Lâm Vãn Nguyệt. Là con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt đó, cô ta đang vu khống tôi. Vu khống gì chứ? Lâm Vãn Nguyệt ngay cả chứng cứ cũng đưa ra rồi. Vậy chuyện này còn có thể là giả được sao? Trời ơi, không ngờ Lâm Khả Nhi lại là loại người này, đối với em gái ruột cũng có thể ra tay tàn độc như vậy. Em gái ruột? Em gái ruột gì chứ? Mẹ của cô ta là sau này mới gả vào nhà họ Lâm, không trừ khử Lâm Vãn Nguyệt. Vậy người thừa kế Lâm thị sao đến lượt cô ta chứ? Như vậy các người còn dám giả vờ nói các người chưa từng có lỗi với tôi sao? Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân này, cô lại dám bày mưu hãm hại tôi. Tôi hãm hại cô? Chẳng lẽ đây không phải là chuyện chính cô làm sao? Hôm nay cái buổi tiệc này, vì mọi người đều có mặt ở đây, vậy tôi có một chuyện riêng muốn mời mọi người chứng kiến một chút. Tôi, Lâm Vãn Nguyệt, từ nay đoạn tuyệt quan hệ với nhà họ Lâm. Đồng thời, nhà họ Tạ cũng tuyệt đối không hợp tác với nhà họ Lâm một lần nào nữa. Lấy đây làm chứng. Lão Lâm, Lão Lâm, ông bình tĩnh lại đi. Đây là con gái của chúng ta đó. Bà cút xa tôi ra. Đồ ngu ngốc. Ba, Lão Lâm, ông làm cái gì vậy? Tôi làm gì? Bà xem con gái tốt mà bà sinh ra kia. Lâm Vãn Nguyệt trở về, một chuyện lớn như vậy cũng không nói cho tôi biết, tự ý động thủ với nó thì thôi đi, ra tay thất bại còn để lại nhược điểm. Bà nói xem, tôi, Lâm Chấn Sơn, sao lại có đứa con ngu ngốc như vậy chứ? Bố, con đâu biết con nhỏ Lâm Vãn Nguyệt đó, cô ta thu âm. Mày còn dám cãi sao? Thôi được rồi. Lão Lâm, chẳng phải là bị Lâm Vãn Nguyệt, con nhỏ khốn kiếp đó chơi một vố sao? Ông cũng đừng giận nữa. Đợi đến khi con gái chúng ta gả vào nhà họ Hoắc, xem ai còn dám làm mưa làm gió trên đầu chúng ta. Gả vào nhà họ Hoắc, Hoắc Đình Tư mà thật lòng muốn cưới nó thì mấy năm trước hai đứa đã kết hôn rồi. Còn phải đợi đến bây giờ sao? Còn để cho tôi bị con nhỏ Lâm Vãn Nguyệt đó chỉ vào mặt mà chửi sao? Ông đừng giận nữa, Lão Lâm. Lần này tôi và Khả Nhi đã lên kế hoạch kỹ càng rồi, ông cứ chờ mà xem đi. Cái gã Hoắc Đình Tư này, lần này không cưới cũng phải cưới. Cứ yên tâm đi, ba ơi, lần này con nhất định sẽ nắm chặt Hoắc Đình Tư, gả vào nhà họ Hoắc, sau đó khiến cho con nhỏ Lâm Vãn Nguyệt đó mất mạng không có chỗ chôn. Bảo bối, con thấy không? Mẹ đã bắt đầu hành động rồi. Rất nhanh thôi, mẹ rất nhanh thôi sẽ giúp con báo thù rửa hận.
Hoắc Đình Tư. Không sao chứ? Không sao. Sao vậy? Tổng giám đốc Hoắc đặc biệt vì Lâm Khả Nhi mà đến sao? Lâm Khả Nhi? Đúng vậy. Lâm Khả Nhi không phải là người phụ nữ của Hoắc tổng sao? Tổng giám đốc Hoắc đặc biệt vì cô ta mà đến đòi lại công bằng. Cô ta không phải là người phụ nữ của tôi. Tôi đến là muốn hỏi cô có hứng thú hợp tác với Hoắc thị không? Nói đi, Hoắc thị muốn bàn chuyện hợp tác gì với tôi? Cũng không có gì. Chỉ là Hoắc thị dạo gần đây đã nhắm đến ngành công nghiệp ô tô. Tôi vẫn luôn suy nghĩ làm thế nào mới có thể khiến ô tô thực sự đạt được tính năng thông minh hóa, tự động lái, vừa hay kỹ thuật trí tuệ nhân tạo của Lâm tiểu thư có thể đáp ứng được yêu cầu này. Không biết Lâm tiểu thư có hứng thú với dự án này không? Tổng giám đốc Hoắc vừa mới nói Lâm Khả Nhi không phải là người phụ nữ của anh. Cô ta tuy là mẹ của con tôi, nhưng tôi lại chưa từng nghĩ đến chuyện cưới cô ta. Không ngờ cái gã Hoắc Đình Tư này còn khá tệ đấy. Vậy nếu như tôi muốn ra tay với cô ta và Lâm thị, tổng giám đốc Hoắc sẽ ngăn cản chứ? Cũng phải, dù sao cũng là mẹ của con Hoắc tổng. Vậy nên Hoắc tổng tại sao lại cho rằng tôi sẽ hợp tác với đối thủ của mình chứ? Hoắc Đình Tư, anh, chúng ta vốn dĩ không phải là cái gì mà đối thủ cả. Hoắc Đình Tư, anh mau thả tôi ra. Anh làm sao vậy? Bị người ta bỏ thuốc rồi. Hoắc Đình Tư, cứ đợi đấy. Có thứ này ở đây. Tối nay, anh chỉ có thể là của tôi thôi. Lâm Khả Nhi, cô lại muốn làm gì? Tôi không có ý định giở trò gì. Tôi chỉ muốn tìm anh để giải thích chuyện vừa xảy ra. Đủ rồi, cô muốn làm gì cũng không liên quan đến tôi. Lâm Khả Nhi, đừng làm chuyện dư thừa. Tôi không có nhiều kiên nhẫn với cô như vậy. Đừng tưởng rằng anh bị bỏ thuốc là có thể động tay động chân với tôi. Đồ cặn bã. Hoắc tổng ngay cả trò lưu manh cũng dám dở. Tôi báo thù nhỏ một chút, chắc là không quá đáng chứ. Người phụ nữ này thật sự cho rằng bản thân là tiên nữ, khiến mình giở trò lưu manh sao? Tôi đường đường là người giàu nhất Hải Thành, cần gì phải giở trò lưu manh với cô ta? Cái gì? Diệu Diệu, mẹ quên lấy điện thoại rồi. Con ở đây đợi mẹ một lát có được không? Diệu Diệu ngoan quá. Nếu mẹ tôi cũng đối xử với tôi tốt như vậy thì tốt rồi. Đây là con nhà ai vậy? Trông cũng khá đáng yêu. Sao trước giờ chưa từng gặp nhỉ? Sao lại còn là người câm nữa vậy? Tiểu Câm, ông đây nói chuyện với mày đấy. Tạp chủng, mày dám cắn ông? Thằng tạp chủng nào dám ném ông? Ra đây. Là tôi. Tốt thôi, lại thêm một đứa nữa. Ba tôi là Hoắc Đình Tư. Ông dám đánh tôi sẽ bảo ba tôi trả thù lại. Cái gì? Hoắc Tử Trừng quả nhiên ở đây. Ba. Không hay rồi, thằng nhãi danh này lại thật sự là con trai của Hoắc Đình Tư. Hai đứa tạp chủng chúng mày chờ đấy. Diệu Diệu. Hoắc tổng, sao hai người lại ở đây?
Tôi đến tìm Tiểu Trừng. Vừa rồi con và ba đã bảo vệ Diệu Diệu. Bỏ nhà đi nhiều lần không sửa đổi. Đợi về rồi, cấm túc con 3 tháng. Dựa vào cái gì? Con không muốn. Nếu không phải tại con thì ba vào đây không được đâu. Con cảnh cáo ba, Hoắc Đình Tư, ba đừng báo đáp ơn nghĩa bằng thù hận. Cái gì mà báo đáp ơn nghĩa bằng thù hận? Hoắc Tử Trừng, con đừng có nói lung tung. Còn nữa, Vãn Nguyệt không phải mẹ của con nên gọi cô ấy là gì Vãn Nguyệt? Con không nghe. Con muốn cô ấy là mẹ của con. Con... Mọi người đang nói gì vậy? Vui vẻ thế? Không có gì. Chỉ là đùa thôi. Cảm ơn mẹ. Con thích bánh ngọt nhất. Đã bảo là phải gọi gì Vãn Nguyệt rồi mà. Không sao, con thích là được. Con phải cảm ơn. Con đã cứu Diệu Diệu nhà chúng tôi nữa. Thì tại, ai bảo con làm anh cơ chứ? Đương nhiên con phải bảo vệ Diệu Diệu rồi. Tại sao không phải là con làm chị? Là vì vừa rồi anh đã bảo vệ em. Người lớn phải bảo vệ người nhỏ hơn. Cho nên tôi là anh trai. Cô biết không, Lâm Thị đã tổn thất bao nhiêu tiền vì cô. Lão Lâm, đừng giận dữ như vậy mà. Dù sao thì lần này Hoắc Đình Tư cũng không làm mọi chuyện tuyệt tình như vậy. Hoắc Tử Trừng đang ở trong tay chúng ta. Ông còn lo lắng Lâm Thị sẽ gặp chuyện sao? Hoắc Tử Trừng, chỉ sợ có một ngày Hoắc Đình Tư sẽ biết Khả Nhi không phải mẹ ruột của Hoắc Tử Trừng. Sao có thể chứ? Đến lúc đó Khả Nhi đã là Hoắc Thái Thái, mang thai con của nhà họ Hoắc rồi. Đúng không, Khả Nhi? Lão Lâm, ông không phải nói gần đây vai bị đau sao? Tôi vừa học được mấy động tác massage mới. Chúng ta vào trong phòng thử xem. Tôi cho cô thêm 1 tháng nữa. Nếu cô vẫn không giải quyết được Hoắc Đình Tư, tôi sẽ phải xem xét lại việc đưa Vãn Nguyệt trở về. Được rồi, Lão Lâm, đi thôi. Lâm Vãn Nguyệt, sao ở đâu cũng có cô vậy? Tại sao cô luôn có số tốt như vậy? Sao nào, nhanh vậy đã không nhận ra tôi rồi? Tôi vẫn còn nhớ cái đêm 5 năm trước của chúng ta đó. Là ngươi. Xem ra cô đã nhớ ra tôi rồi. Khốn kiếp, đồ khốn. Anh muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là tìm cô để nối lại tình xưa rồi. Anh muốn cho tôi uống cái gì? Tôi không uống, anh cút đi. Yên tâm, trong rượu chỉ là bỏ thêm chút đồ giúp vui thôi. Lát nữa bổn thiếu gia sẽ cho cô thoải mái. Tiểu Trừng, đang làm gì vậy? Ba ơi, con hình như nghe thấy giọng của mẹ. Anh tha cho tôi đi, tôi cho anh tiền. Tiền? Bổn thiếu gia bây giờ không thiếu tiền. Bổn thiếu gia chỉ muốn có cô thôi. Con khốn, cô dám cắn ông đây. Ông đây lấy mạng cô. Hoắc tổng, lại là tên xấu xa này. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Hai hôm trước tôi trúng thuốc, cô còn trói tôi lại. Không ngờ nhanh như vậy đã đến lượt cô rồi. Anh đừng đụng vào tôi, cút ra ngoài. Cô yên tâm, tôi sẽ không động vào cô đâu. Ở đây rất an toàn. Bác sĩ đã cho cô uống thuốc rồi. Ngủ một giấc, ngày mai tỉnh dậy sẽ khỏe thôi.
Hoắc Đình Tư, anh đừng đi. Diệu Diệu, mẹ tỉnh rồi. Mẹ ơi. Hoắc Đình Tư. Tiểu Trưng, đây là đâu vậy? Đây là nhà của tôi. Diệu Diệu tối hôm qua ở nhà đợi mãi không thấy mẹ, lo lắng gọi điện thoại cho cô suốt, nên tôi đã phái người đi đón con bé về. Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Không sao, Diệu Diệu yên tâm đi. Mẹ ơi, sau này mẹ đừng tùy tiện đi gặp người lạ nữa. Nếu mẹ không được khỏe thì gọi ba lên nhé, để ba đến bảo vệ mẹ. Tôi không nói là sẽ bảo vệ cô đâu. Tôi đường đường là tổng tài của Hoắc thị, làm gì có thời gian mà ngày nào cũng đi theo cô chứ. Không sao, sau này mẹ sẽ cẩn thận hơn khi đi một mình. Ba ngốc quá đi, đến cả theo đuổi vợ cũng không biết. Hoắc Tử Trừng, con. Lâm Khả Nhi, là cô đã tìm lại cái người của 5 năm trước, đúng không? Lâm Vãn Nguyệt, cô điên rồi sao? Người điên là cô mới đúng. Lâm Khả Nhi, cái người tối hôm qua là cô tìm đến, đúng không? Tìm lại cái người của 5 năm trước để làm tôi ghê tởm. Đây là thủ đoạn cô dùng để đối phó với tôi sao? Cô đang nói cái gì vậy? Tôi nghe không hiểu. Nghe không hiểu sao? Chắc cô còn chưa biết, tối hôm qua Hoắc Đình Tư đã đến cứu tôi, đúng không? Cô đang nói cái gì vậy? Tôi nói gì sao? Hôm qua tôi bị trúng thuốc, lại còn ở ngay khách sạn của anh ta. Cô đoán xem sau đó chúng tôi đã xảy ra chuyện gì? Lâm Vãn Nguyệt, đồ tiện nhân, còn phải cảm ơn cô tạo cơ hội cho chúng tôi đấy. Lâm Khả Nhi, đây có tính là gậy ông đập lưng ông không? Lâm Vãn Nguyệt, cô dám tranh Hoắc Đình Tư với tôi nhất định sẽ khiến cô mất mạng không có chỗ chôn. Ba không dẫn con đi tìm mẹ và Diệu Diệu, con tự đi. Cậu chủ mau quay lại, cậu chủ. Mẹ Vãn Nguyệt, đợi con với. Tiểu Trừng, sao con lại ở đây? Nhanh, chính là bây giờ, đâm mất mạng cô ta. Mẹ cẩn thận. Tiểu Trừng. Hoắc Tử Trừng. Tiểu Trừng, còn ngây ra đó làm gì? Mau đưa Tiểu Trừng đến bệnh viện đi. Vâng. Phòng phẫu thuật. Bác sĩ, tình hình của Tiểu Trừng bây giờ thế nào rồi? Tối qua bệnh viện có một bệnh nhân bị xuất huyết rất nhiều, dùng hết tất cả nhóm máu này của bệnh viện rồi. Ngân hàng máu không cung cấp kịp, tình hình của đứa bé hơi nguy hiểm. Cái gì? Nếu không có gì nữa, cuộc họp hôm nay kết thúc ở đây. Không hay rồi, Hoắc tổng, tôi vừa nhận được tin cậu chủ nhỏ gặp tai nạn xe rồi. Cái gì? Vậy bây giờ thằng bé thế nào rồi? Toàn bộ máu gấu trúc ở Hải Thành đều hết rồi. Nếu ngày mai vẫn không có nguồn máu, cậu chủ nhỏ thật sự nguy hiểm rồi. Đi đến bệnh viện xem sao đã. Chuyện về nhóm máu tôi sẽ nghĩ cách. Vâng. Không được, nhất định không thể để người khác biết tôi có liên quan đến vụ tai nạn xe này. Đình Tư, sao anh lại đến đây? Chẳng lẽ anh ta nhanh như vậy đã biết vụ tai nạn xe là do tôi sắp xếp? Hoắc Tử Trừng gặp tai nạn xe rồi, Hải Thành không có nguồn máu gấu trúc. Đi thôi, đi truyền máu cho Hoắc Tử Trừng. Truyền máu? Nhưng tôi vốn dĩ không phải là máu gấu trúc. Nếu thật sự cùng Hoắc Đình Tư đến bệnh viện, chẳng phải rất dễ dàng bị phát hiện tôi không phải mẹ ruột của Hoắc Tử Trừng sao? Đình Tư, tôi không phải máu gấu trúc. Tiểu Trừng là do cô sinh ra, thằng bé là máu gấu trúc, sao em có thể không phải? Nhưng em thật sự không phải. Thay vì lãng phí thời gian ở đây, chi bằng mau chóng liên hệ những người dân có máu gấu trúc khác. Không kịp nữa rồi, cho dù cô không phải máu gấu trúc, cô cũng phải đi kiểm tra một chút. Lúc cần thiết, máu của mẹ ruột cũng có thể giúp Tiểu Trừng cấp cứu đấy. Tôi không.
Tôi không cho anh rút máu. Buông tay ra, Hoắc Đình Tư. Tôi không cho anh rút máu. Rốt cuộc cô đang kháng cự điều gì? Lâm Khả Nhi, chẳng lẽ Tiểu Trừng không phải con của cô? Chẳng lẽ cô không muốn cứu nó sao? Tôi không có. Không có thì ngoan ngoãn ngồi yên đó. Bác sĩ, trước tiên hãy lấy máu của cô ta. Hoắc tổng, cậu bé không sao rồi. Chuyện gì xảy ra vậy? Ai đã truyền máu cho Tiểu Trừng? Là Lâm Vãn Nguyệt, nhị tiểu thư nhà họ Lâm. Lâm Vãn Nguyệt. Cô ấy và Tiểu Trừng đều là máu gấu trúc. Tại sao Lâm Vãn Nguyệt là máu gấu trúc, còn cô thì không phải? Hoắc Đình Tư, anh ấy có phải đã phát hiện ra điều gì rồi không? Đương nhiên là vì Lâm Vãn Nguyệt là em gái tôi mà. Tôi nhớ là hình như bà nội tôi là máu gấu trúc. Lâm Vãn Nguyệt cùng Tiểu Trừng di truyền được gen của bà nội tôi. Đình Tư, anh hỏi tôi như vậy là đang nghi ngờ tôi sao? Tiểu Trừng là con trai ruột của tôi. Chẳng lẽ tôi không muốn cứu nó sao? Hoắc tổng, cậu bé đã được chuyển đến phòng bệnh thường rồi. Hay là anh đi thăm trước đi. Lần này thật sự cảm ơn cô. Trước đây anh còn cứu tôi và Diệu Diệu. Hơn nữa, chiếc xe đó hình như là lao về phía tôi. Nếu không phải Tiểu Trừng, người bị đâm lần này chính là tôi. Tôi cam tâm tình nguyện cứu nó. Ý cô là lần này chiếc xe chủ yếu là nhắm vào cô. Nếu thật sự là như vậy thì đây chính là một vụ mưu sát có chủ ý. Nhưng cô yên tâm, tôi đã phái người đi điều tra rồi. Tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng. Không được, tôi nhất định không thể để Hoắc Đình Tư tìm được bất kỳ sơ hở nào của tôi. Tại sao anh ta lại tốt như vậy? Hoàn toàn không giống với những gì tôi nghĩ ban đầu. Chẳng lẽ tôi đã bị Hoắc Tử Trừng tẩy não rồi sao? Tại sao tôi hình như cũng cảm thấy người phụ nữ này có chút khác biệt? Tiểu Trừng. Trên TV nói nam nữ nhìn nhau là liếc mắt đưa tình. Chẳng lẽ mẹ vừa nãy cứ nhìn chằm chằm vào ba? Chẳng lẽ đã yêu ba rồi sao? Hoắc Tử Trừng, con đừng có ăn nói lung tung. Ba ơi, ba đừng có giả bộ nữa. Con nhìn ra hết rồi. Ba thích mẹ Vãn Nguyệt rồi đúng không? Hay là ba cứ rước mẹ Vãn Nguyệt về nhà đi? Con, thằng nhóc này có phải ngứa đòn rồi không? Mẹ xem, con bị thương thế này mà ba còn mắng con. Ngoan nào Tiểu Trừng, chúng ta không chấp nhặt với ba. Nhưng nếu người tôi cưới là cô ấy thì hình như cũng không tệ. Hoắc tổng, đã tìm thấy tài xế gây tai nạn rồi. Được. Cái gì? Tài xế gây tai nạn mất mạng rồi? Phải, khi cảnh sát phát hiện ra hắn đã mất mạng được hơn 2 tiếng rồi. Xe hắn ta ăn trộm, biển số xe cũng là giả. Về cơ bản có thể kết luận vụ tai nạn mà thiếu gia gặp phải lúc đó là một vụ mưu sát có chủ ý. Đình Tư, Tiểu Trừng bị tông là ở gần tập đoàn Tạ Thị. Nghe nói là để cứu Lâm Vãn Nguyệt. Ý cô là gì? Lúc Tiểu Trừng gặp tai nạn, Lâm Vãn Nguyệt đã ở ngay hiện trường, là người đầu tiên cứu Tiểu Trừng, lại còn là máu gấu trúc, lại còn là người đầu tiên cung cấp nguồn máu. Đình Tư, anh không cảm thấy tất cả chuyện này đều quá trùng hợp sao? Vậy ý của cô là chuyện này là do Lâm Vãn Nguyệt giở trò? Rất có thể. Lâm Vãn Nguyệt hận tôi, nhưng tôi là mẹ ruột của Tiểu Trừng. Cô ta sợ anh giúp tôi đối phó với cô ta, nên đã lợi dụng Tiểu Trừng để có được sự ưu ái của nhà họ Hoắc và của anh. Đình Tư, anh nên hiểu rõ Lâm Vãn Nguyệt cô ta. Đủ rồi, chuyện này không thể nào là do Lâm Vãn Nguyệt làm. Đình Tư, chuyện này tôi nhất định sẽ phái người điều tra rõ ràng. Cô có thời gian ở đây nghĩ về Lâm Vãn Nguyệt, chi bằng đến bệnh viện nhiều hơn thăm con trai của cô đi. Diệu Diệu, cuối cùng ba cũng có thể cho chúng ta học cùng một trường mẫu giáo rồi. Có vui không? Cảm ơn anh đã cứu mẹ em. Anh Tiểu Trừng, vừa nãy em gọi anh là gì? Vừa nãy em gọi anh là anh trai đúng không?
Tuyệt vời. Mẹ của em là mẹ của anh. Ba của anh là ba của em. Vậy thì chúng ta là anh em ruột rồi. Tiểu Trưng, mẹ mua trái cây mà con thích nhất đến thăm con. Người đàn bà độc ác như cô lại đến đây làm gì? Cô còn dám đánh tôi? Sao lại thế được chứ, Tiểu Trưng? Vậy con cứ chơi vui vẻ với bạn của con đi nhé. Mẹ sẽ đến thăm con sau nhé. Vậy thì cô còn không mau cút đi. Lâm Khả Nhi là mẹ của anh. Tại sao anh cũng không thích cô ta? Cô ta không xứng làm mẹ của anh. Được rồi, em cũng ghét Lâm Khả Nhi. Em chia mẹ cho anh. Lâm Vãn Nguyệt, con tiện nhân này lại đến làm gì? Diệu Diệu, mẹ. Diệu Diệu cuối cùng cũng đồng ý chia mẹ cho con rồi. Con thật vui. Mẹ, cái con bé danh kia là con gái của Lâm Vãn Nguyệt. Cái gì? Con hoang của con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt năm nay cũng 4 tuổi. Vậy thời gian sinh cụ thể có thể biết không? Ta đã tra rồi. Lâm tiểu thư trên hồ sơ trường mẫu giáo của Lâm Diệu viết ngày sinh là 18 tháng 5. Ngày 18 tháng 5 cùng ngày với cái tên Hoắc Tử Trường kia, là cùng một ngày. Cho nên Lâm Vãn Nguyệt kia năm đó mang thai song sinh. Alo Lục Tổng, chẳng phải anh vẫn luôn canh cánh trong lòng không có được con tiện nhân Lâm Vãn Nguyệt sao? Lần này ta tặng anh một món quà lớn. Lâm Vãn Nguyệt lúc đầu vẫn luôn cho rằng 5 năm trước ở khách sạn Anh Hoàng, người lên giường với cô ta là anh. Chỉ cần anh cướp con gái của cô ta đi, không sợ cô ta không ngoan ngoãn đi theo anh. Lâm tiểu thư, là anh, Lục Khải Đông. Sao anh lại ở đây? Lâm tiểu thư lén lút sinh con cho tôi, còn giấu tôi mấy năm. Sao, không ngờ hôm nay tôi có thể tìm tới cửa sao? Sao anh lại cho rằng đây là con của anh? Có phải không? Làm giám định chẳng phải sẽ biết sao? Đợi đến khi tôi có được báo cáo giám định, tôi sẽ giành lại quyền nuôi con gái. Đứa con gái đáng yêu như vậy, tôi nhất định phải có được. Anh nằm mơ. Xem ra Lâm tiểu thư đây là muốn kiện tụng rồi. Được thôi, vậy cô cứ tìm luật sư đi. Đừng nói là con gái, ngay cả cô tôi cũng nhất định phải có được. Lục Khải Đông, đồ mặt người dạ thú, anh hủy hoại cả đời tôi. Tôi tuyệt đối sẽ không để anh hủy hoại cả đời con gái tôi. Alo, Chi Duệ ca, anh giúp em tìm một luật sư nổi tiếng nhất Hải Thành. Em muốn kiện một vụ. Được. Sao rồi, Chi Duệ ca? Luật sư Hoàng đã nhận lời mời của Lục Khải Đông, không thể giúp em kiện tụng nữa rồi. Nhưng tôi vẫn quen biết những luật sư giỏi khác. Vãn Vãn, anh tìm cho em một người khác nhé. Em muốn một luật sư còn lợi hại hơn luật sư Hoàng. Hải Thành có không? Hải Thành không có. Em sẽ đi tìm ở nơi khác. Em không tin. Em không tìm được một người có thể giúp em. Lục Khải Đông. Alo, cô Lâm. Luật sư Hoàng nói với tư cách là cha của đứa trẻ, tôi có thể đến thăm con gái bất cứ lúc nào. Vì vậy tôi báo trước cho cô một tiếng. Lát nữa tôi sẽ đến trường mẫu giáo đón con tôi. Lục Khải Đông, anh dám? Cô Lâm, cô đến cũng nhanh thật đấy. Lục tiên sinh, tốt nhất là ngài đừng nên cố ý phạm pháp. Nếu con gái tôi mất tích, tôi sẽ báo cảnh sát. Anh chính là nghi phạm số 1. Cô Lâm, hà tất phải đối đầu với tôi như vậy? Tôi đã mời luật sư Hoàng rồi. Cô không thắng được tôi đâu. Đến khi tôi thắng kiện thật,
tôi sẽ đưa con gái về Bắc Kinh. Anh nằm mơ đi. Tôi sẽ không để anh thắng đâu. Cô cứ thử xem. Nhưng nếu cô không nỡ rời con gái, tôi có một cách này. Đó là cô ở bên tôi. Như vậy chúng ta vừa không cần tranh giành con cái, vừa có thể để con cái có cả cha lẫn mẹ. Sao lại không làm chứ? Tôi ở bên anh. Đúng vậy. Thế này đi, tôi mua cho cô một căn nhà ở Hải Thành. Cô và con ở. Đợi tôi về ly hôn xong, tôi sẽ quay lại cưới cô về. Đủ rồi. Lục Khải Đông, anh thật khiến tôi ghê tởm. Con khốn, dám đánh tôi. Mẹ ơi, Diệu Diệu. Mẹ ơi, Diệu Diệu, con đến tìm hai người đây. Có phải con lại tự ý trốn đến đây một mình không? Không, không phải. Là ba dẫn con đến. Mẹ không tin thì nhìn xem. Tiểu Trừng cứ đòi gặp cô và Diệu Diệu, nên tôi dẫn nó qua nhìn một cái. Đâu phải tại con đòi đến đâu. Là ba kiếm cớ cho con đến đấy. Con thấy ba chắc chắn là đang thầm thích mẹ. Diệu Diệu, em có thể giúp anh lấy cái hình ghép kia được không? Diệu Diệu sao vậy? Sao trông có vẻ không vui vậy? Cha ruột của con bé đến tìm con bé rồi. Cha ruột? Là ai? Lục Khải Đông. Diệu Diệu đáng yêu như vậy, sao có thể là con của anh ta chứ? Con bé nên là con gái của tôi mới đúng. Hoắc tiên sinh. Hoắc tiên sinh. Không sao đâu. Phải rồi, nếu cô không muốn Diệu Diệu bị cướp đi, tôi có thể giúp cô nghĩ cách. Thật sao, Hoắc tiên sinh? Vậy thì tốt quá, cảm ơn anh. Mẹ ơi, con và Diệu Diệu đói bụng rồi. Được rồi, vậy mẹ đi chuẩn bị chút gì đó cho con và Diệu Diệu ăn nhé. Tôi cũng đang hơi đói bụng. Hay là cô làm cho tôi một phần luôn đi. Dù sao thì tôi cũng đã đồng ý giúp cô rồi. Ăn trực cô một bữa cũng không quá đáng chứ. Được, vậy tôi đi chuẩn bị. Hoắc Đình Tư, nếu anh là ba của Diệu Diệu thì tốt biết mấy. Tôi đã giúp cô xin tư vấn rồi. Giá trị thị trường công ty của Lục Khải Đông lên đến hàng trăm tỷ. Hơn nữa, hình tượng bên ngoài vô cùng tốt, trẻ tuổi tài cao, gia đình hòa thuận. Còn cô lại độc thân. Chuyện này đối với cô vô cùng bất lợi. Thẩm phán rất có thể vì sự trưởng thành khỏe mạnh của đứa trẻ mà phán đứa trẻ cho Lục Khải Đông. Vậy phải làm sao? Dù cho những năm nay anh ta không hề bỏ ra bất cứ điều gì cho đứa trẻ. Không sai. Bởi vì trước đó cô đã giấu Lục Khải Đông mà sinh con. Lục Khải Đông cũng không hề biết sự tồn tại của đứa trẻ này. Vậy phải làm sao? Tôi phải trơ mắt nhìn anh ta cướp đứa trẻ khỏi tay tôi sao? Cũng không hẳn là không có cách. Vẫn còn một cách khác có thể giúp cô thắng vụ kiện này. Cách gì? Chỉ cần có thể tìm cho đứa trẻ một người cha, hơn nữa điều kiện còn tốt hơn Lục Khải Đông, tòa án tự nhiên sẽ thiên vị Lâm Vãn Nguyệt. Tìm thế nào? Chẳng lẽ còn cần tìm sao? Anh không phải đang ở đây sao? Tổng giám đốc Hoắc thị, người giàu nhất Hải Thành. Vậy Lục Khải Đông lấy cái gì để so với anh? Nếu không được nữa, hai người kết hôn giả cũng được. Đợi sau khi thắng kiện rồi làm thủ tục ly hôn. Như vậy sẽ không ảnh hưởng đến ai cả. Sao lại không có ảnh hưởng chứ? Tôi kết hôn rồi ly hôn, chẳng phải tôi sẽ thành trai hai đời vợ sao? Dựa vào cái gì mà tôi phải làm chuyện này? Nếu anh cảm thấy dư thừa, cũng có thể giả vờ thành thật. Hoắc Đình Tư, có phải anh đối với cô Lâm kia có ý đồ gì đó không? Anh có tin không? Tôi đá anh xuống bây giờ. Tìm một người có điều kiện tốt hơn Lục Khải Đông để kết hôn. Trong thời gian ngắn như vậy, tôi đi đâu tìm người đàn ông như vậy chứ? Hơn nữa, chuyện kết hôn là chuyện lớn, sao có thể quyết định một cách qua loa như vậy được? Thời gian cũng sắp đến rồi. Tôi đi đón Diệu Diệu ở trường mẫu giáo trước đây. Đợi đã, tôi đi cùng cô. Cho cô hỏi, con có phải là con riêng của Lâm Vãn Nguyệt không? Năm đó, nhị tiểu thư Lâm gia chưa cưới đã có thai, có phải đã sinh ra con không? Nhiều năm như vậy rồi, con đã biết cha ruột của mình là ai chưa? Các người cút hết cho tôi. Nếu các người còn dám bắt nạt Diệu Diệu, tôi sẽ không khách sáo với các người đâu. Diệu Diệu, các người đang làm gì vậy? Mau nhìn xem, nhị tiểu thư nhà họ Lâm đến rồi. Nhị tiểu thư Lâm, cô đến vừa hay đấy. Chúng tôi nhận được tin, nghe nói cô đã đem đứa bé không rõ lai lịch mấy năm trước bí mật sinh ra. Xin hỏi chuyện này có thật không? Thật hay giả thì có liên quan gì đến các người? Đến đây, Diệu Diệu,
Ba bế nào. Ba. Mẹ ơi, chúng ta cũng nhanh đi thôi. Đi. Trời ơi, con của Lâm Vãn Nguyệt lại gọi Hoắc Đình Tư là bố. Hoắc Đình Tư nhỏ mọn như vậy, vừa nãy anh ta sẽ không ghi hận tôi đối với mẹ con Lâm Vãn Nguyệt quá mức như vậy chứ? Diệu Diệu, con không sao chứ? Là mẹ không bảo vệ tốt cho con. Không sao đâu, không trách mẹ. Con cũng muốn hôn. Con lớn thế này rồi còn muốn hôn? Con cũng mới 4 tuổi thôi mà. Tiểu Trừng cũng 4 tuổi. Nhưng mà lúc tôi bỏ trốn 4 năm trước, Lâm Khả Nhi rõ ràng không mang thai mà. Alo, xin chào. Em gái, sau 5 năm lại lần nữa cảm nhận được cái cảm giác thân bại danh liệt đó, không dễ chịu đúng không? Là chị, Lâm Khả Nhi. Hôm nay những phóng viên này đều là do cô tìm đến, em gái. Buổi tối nhớ về nhà một chuyến. Nếu không thì không ai dám đảm bảo cái mạng của con cô sẽ như thế nào đâu. Chị. Xin lỗi anh, Hoắc tiên sinh, tôi có chút việc phải ra ngoài một lát, tối nay có thể giúp tôi chăm sóc Diệu Diệu một chút được không? Được, cô đi đi. Lâm Khả Nhi, cô ra đây cho tôi. Cô lại giở trò gì đấy? Cô làm gì vậy? Lâm Khả Nhi, cô đưa tôi đến đây làm gì? Em gái, trở lại đây thì không nhớ ra chút gì sao? Lâm Khả Nhi, cô đáng mất mạng. Em gái, em tức giận như vậy làm gì? Lần này chị mời em đến cũng không có ý định hại em. Lục tổng của tập đoàn Khải Đông có tiền có quyền, em nên cảm ơn chị mới phải. Nếu không thì sao em có thể sinh ra con của Lục tổng chứ? Lâm Khả Nhi, cô im miệng đi. Diệu Diệu là con của tôi, không có bất cứ quan hệ gì với anh ta. Không phải con của Lục Khải Đông. Vậy là con của ai? Là con của Hoắc Đình Tư sao? Lâm Vãn Nguyệt, sao cô không mất mạng trong đám cháy lớn 4 năm trước đi? Lâm Khả Nhi đồ điên. Cô đừng tưởng rằng có tập đoàn Tạ Thị giúp cô thì cô có thể đấu lại tôi. Lâm Vãn Nguyệt, tôi mới là mẹ của Hoắc Tử Trừng, nữ chủ nhân tương lai của nhà họ Hoắc. Hoắc Đình Tư anh ấy chỉ có thể cưới tôi. Cô đừng si tâm vọng tưởng nữa, nghe rõ chưa? Alo Lục tổng. Alo Lâm Khả Nhi, có phải cô đã bắt cóc Lâm Vãn Nguyệt rồi không? Xem ra Lục tổng đã biết chuyện này rồi. Anh không phải vẫn luôn không có được Lâm Vãn Nguyệt và cái đứa con hoang kia nên lúc nào cũng canh cánh trong lòng sao? Chỉ cần Lâm Vãn Nguyệt vắng mặt tại tòa, chắc hẳn cái gì? Tôi cho cô biết. Cô mau thả Lâm Vãn Nguyệt cho tôi ngay. Hoắc Đình Tư tìm đến tận đây rồi. Chẳng lẽ cô muốn tôi phá sản tập đoàn sao? Cái gì? Hoắc Đình Tư đi tìm anh rồi sao? Tóm lại tôi nói cho cô biết. Cái gì mà Lâm Vãn Nguyệt, cái gì mà con cái, tôi không cần nữa. Còn nữa, kể từ hôm nay cô đừng đến tìm tôi nữa. Alo. Vãn Nguyệt, em về rồi sao? Sao rồi, không sao chứ? Các con đâu? Trời tối quá rồi nên tôi cho chúng lên lầu ngủ rồi. Hôm nay thật sự vất vả cho anh rồi, Hoắc tiên sinh. Vậy tôi lên lầu xem Diệu Diệu thế nào. Vãn Nguyệt, rốt cuộc em bị làm sao vậy? Tại sao đi ra ngoài một chuyến trở về lại thành ra thế này? Không có gì đâu, Hoắc tiên sinh. Tôi chỉ là đột nhiên nghe nói Lâm Khả Nhi là vị hôn thê của anh, mới phát hiện ra hình như chúng ta không nên quá thân thiết. Ai nói với em Lâm Khả Nhi là vị hôn thê của tôi? Tôi với cô ta không có quan hệ gì cả. Không có quan hệ gì cả. Vậy Tiểu Trừng thì sao? Tiểu Trừng từ đâu mà ra? Lâm Vãn Nguyệt, em đang ghen đấy sao? Tôi không có, anh nghĩ nhiều rồi. Sở dĩ tôi nói với Hoắc tiên sinh những điều này chỉ là muốn nói với Hoắc tiên sinh, Lâm Khả Nhi dám động tay động chân với Diệu Diệu, vậy tôi tuyệt đối sẽ phản kích lại. Chỉ là hy vọng Hoắc tiên sinh đừng nhúng tay vào chuyện của chúng tôi. Vãn Nguyệt. Mẹ ơi, mẹ mau mở cửa ra đi. Mẹ mau mở cửa ra đi. Viết ở đây. Sự ra đời của Tiểu Trừng tôi hoàn toàn không hay biết. Hoắc tiên sinh, rốt cuộc giữa anh và Lâm Khả Nhi là như thế nào? Tôi không quan tâm, xin anh sau này đừng đến làm phiền tôi nữa.
Mấy ngày nay mẹ bị làm sao vậy? Không sao, đi thôi. Lục tổng, xin hỏi những lời tiết lộ trên mạng là thật sao? Con của Lâm Vãn Nguyệt thật sự là con riêng của anh sao? 5 năm trước, Lâm Vãn Nguyệt bị lộ chuyện lên giường với trai hoang. Xin hỏi gã trai hoang này là anh sao? Cái gì mà trai hoang? Cái gì mà con cái? Tôi không biết các người đang nói gì. Lục tiên sinh, chúng tôi còn chưa hỏi xong mà. Lục tiên sinh, xin hỏi vợ và con của anh có biết anh ngoại tình không? Lục tiên sinh. Alo, Lục Khải Đông. Là cô. Lâm Vãn Nguyệt, là cô tiết lộ chuyện này. Cô quá độc ác rồi. Để báo thù tôi, cô thật sự không tiếc tiết lộ cả về con cái. Cô hoàn toàn không xứng đáng làm mẹ của Diệu Diệu. Anh cho rằng chuyện này là do tôi tiết lộ. Không phải cô. Không phải cô thì còn ai? Ngoài tôi ra, còn ai biết anh là cha của đứa bé? Ý cô là Lâm Khả Nhi. Nể tình anh là cha của đứa bé, tôi có thể giúp anh dẹp yên dư luận trên mạng. Nhưng đồng thời tôi cũng có một điều kiện. Nói thẳng đi, cô muốn gì? Diệu Diệu, mẹ về rồi. Mẹ ơi, mẹ về rồi. Sao hai người lại ở đây? Mẹ ơi, con nhớ chú Hoắc và cả anh Tiểu Trừng nữa. Tôi đến nấu ăn cho Diệu Diệu. Cô xem, tay tôi bị thương cả rồi này. Cô không định đuổi tôi đi đấy chứ? Vậy để tôi xử lý vết thương cho anh. Phải rồi, tối nay cả anh và Tiểu Trừng ở lại ăn cơm cùng nhau nhé. Ba, mẹ thế này coi như mẹ tha thứ cho ba rồi đúng không? Tha thứ gì mà tha thứ? Ba có làm gì có lỗi với mẹ đâu. Đúng không Diệu Diệu? Ba lúc nào cũng mạnh miệng. Tôi muốn chứng cứ 5 năm trước Lâm Khả Nhi hãm hại tôi. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, tôi còn đâu ra chứng cứ gì nữa chứ? Tôi không cần biết. Tôi nghe nói cổ phiếu của tập đoàn Khải Đông đã rớt giá thảm hại rồi đúng không? Nếu anh không đưa chứng cứ cho tôi thì cứ chờ xem tập đoàn Khải Đông gặp chuyện đi. Cô. Được. Tôi hy vọng cô nói được làm được. Mọi người đừng nóng, có vấn đề gì thì cứ từ từ đặt câu hỏi. Cô Lâm, trên mạng có người tung tin cô có một cô con gái. Xin hỏi cha của con gái cô có thật là chủ tịch tập đoàn Khải Đông, Lục Khải Đông không? Tôi quả thật có một cô con gái, nhưng cha của đứa bé không phải là Lục Khải Đông. Cô nói dối. Có người đã chụp được giấy triệu tập cô và Lục tiên sinh ra tòa vì vụ kiện. Xin hỏi hiện tại hai người đang tranh giành quyền nuôi con sao? Sao? Cô đã thấy báo cáo giám định quan hệ cha con của con tôi rồi sao? Tôi xin nói lại một lần nữa, tôi và Lục Khải Đông tiên sinh không hề có bất kỳ quan hệ nào. Nếu nhất định phải nói thì có lẽ là quan hệ hợp tác sau này. Đây là tập đoàn Tạ Thị của chúng tôi, con chip thông minh cho xe hơi mới được nghiên cứu và phát triển, được trang bị công nghệ trí tuệ nhân tạo tiên tiến nhất, có thể hoàn toàn thực hiện lái xe tự động. Mời mọi người xem qua. Cô Lâm thật biết làm ăn. Như vậy, trực tiếp biến buổi họp báo thành buổi giới thiệu sản phẩm mới rồi. Thảo nào cô ta không đến tìm tôi giúp đỡ. Xem ra cô ta tự mình cũng có thể làm rất tốt. Lâm Vãn Nguyệt, cô đang nói nhăng nói cuội gì vậy? Cô tưởng mọi người bây giờ còn nghe cô biện bạch nữa chắc. Lúc đó cô đã cho Lâm Vãn Nguyệt uống loại thuốc gì vậy? Một loại thuốc có thể khiến người ta ngoan ngoãn nghe lời. Lâm Vãn Nguyệt, mày tính kế tao? Ai tính kế ai? Cô nói cho rõ ràng. Nếu cô còn dám lén lút giở trò với con gái tôi sẽ công khai đoạn ghi âm này cho mọi người xem thật kỹ. 5 năm trước cô đã làm những gì? Cô tưởng mọi người còn tin loại ghi âm này sao? Không tin cũng không sao. Vậy thì tôi sẽ nộp nó cho tòa án để cảnh sát điều tra cho rõ chuyện của 5 năm trước. Lâm Khả Nhi, cô cứ chờ mà ngồi tù đi. Không được, tôi không thể đi tù. Tôi không thể để Lâm Vãn Nguyệt công khai đoạn ghi âm. Anh làm sao vậy? Cảm giác thật quen thuộc. 5 năm trước, cùng một khách sạn, cùng một ngày, tôi và Lâm Vãn Nguyệt đều gặp chuyện, đều mơ mơ màng màng trải qua một đêm. Trên đời này làm sao có thể có chuyện trùng hợp đến vậy? Hay là nói Lâm Vãn Nguyệt mới là người phụ nữ kia?
Hoắc tổng, giúp tôi kiểm tra lại camera giám sát của khách sạn Anh Hoàng 5 năm trước. Kiểm tra ngày mà tôi và Lâm Vãn Nguyệt gặp chuyện. Vâng, Tổng Giám đốc Hoắc. Tổng Giám đốc Hoắc, video giám sát mà ngài cần đã tìm thấy rồi. Sau 2 giờ sáng, đã xảy ra chuyện gì? Khách sạn nói, dung lượng ổ cứng của họ có hạn, nên chỉ có thể ghi lại nửa đầu. Video nửa sau sẽ tự động bị xóa. Vậy số phòng này có thể làm rõ hơn một chút không? Nhìn không rõ, ánh sáng quá tối. Xem ra chuyện này vẫn phải tìm Lâm Khả Nhi hỏi cho rõ mới được. Lâm Vãn Nguyệt, đồ tiện nhân, cô lại dám dùng đoạn ghi âm uy hiếp tôi. Tôi sớm biết thế thì 4 năm trước tôi đã nên tự tay lấy mạng cô rồi. Lâm Khả Nhi. Đình Tư, em vừa mới bất cẩn đụng vào bàn. Sao anh lại đến đây vậy? Anh đến tìm em có chuyện gì sao? Cô nói cho tôi biết, 5 năm trước ở khách sạn Anh Hoàng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đình Tư, sao anh đột nhiên hỏi chuyện này? Ngày hôm sau, em đã ra khỏi phòng anh. Như thế nào? Hôm đó em uống say quá, nên không nhớ gì cả. Đình Tư, anh còn nhớ em đã nói với anh không? Vì ngày hôm sau em quá sợ hãi, nên mới bỏ trốn khỏi khách sạn. Thật sao? Anh uống say rồi. Vậy em trả lời anh xem, em đã tỉnh táo lại như thế nào? Bước vào phòng như thế nào? Em uống say rồi. Không tỉnh táo nên không nhớ. Đình Tư, sao anh lại hỏi em như vậy? Anh đang nghi ngờ em sao? Vậy em đã vào bằng cách nào? Đình Tư, anh hỏi em như vậy có phải là đang nghi ngờ Tiểu Trừng không phải là con ruột của anh không? Nhưng mà xét nghiệm huyết thống là do bác sĩ nhà họ Hoắc làm. Sao em có thể động tay động chân được? Tốt nhất là cô đừng để tôi phát hiện cô đang lừa dối tôi. Nếu không tôi sẽ không tha cho cô đâu. 4 năm rồi, anh ấy chưa từng nghi ngờ gì cả. Tại sao? Có phải anh ấy đã phát hiện ra điều gì rồi không? Lỡ như bị Hoắc Đình Tư phát hiện ra tôi lừa anh ấy thì tôi... Không được, không thể để anh ấy phát hiện ra được. Hoắc Tử Trừng, đúng rồi. Hoắc Tử Trừng, chỉ cần Hoắc Tử Trừng nhận ta là mẹ ruột, Hoắc Đình Tư, hắn cũng không dám làm gì ta. Tiểu Trừng, đồ đàn bà xấu xa kia lại đến tìm ta làm gì? Tiểu Trừng, đương nhiên là vì mẹ nhớ con rồi. Chiều nay mẹ dẫn con đi khu vui chơi có được không? Không được. Đồ đàn bà xấu xa kia, bà căn bản không phải mẹ của tôi. Tiểu Trừng, ai nói với con vậy? Có phải Lâm Vãn Nguyệt cùng con gái của cô ta nói với con? Bọn họ gạt con. Ta mới là mẹ của con. Đáng lẽ là bọn họ chia rẽ ta và ba con mới đúng. Cô nói dối. Rõ ràng là cô gạt. Ba mẹ của con mới đúng. Con có chứng cứ. Con có chứng cứ gì? Con không nói cho cô biết. Tóm lại người xấu như cô không phải mẹ của tôi. Mẹ Vãn Nguyệt. Diệu Diệu. Lâm Vãn Nguyệt, sao ở đâu cũng có cô vậy? Đồ đàn bà xấu xa này, còn không mau cút đi. Cô không sợ tôi trước mặt ba sẽ mách tội cô sao? Đợi đến ngày nào đó mày rơi vào tay bà đây, bà đây cho mày biết tay. Mẹ Vãn Nguyệt, chúng ta mau đi thôi. Lỡ như lại gặp phải người xấu thì sao? Được, đi thôi. Lát nữa bảo ba con đến đón con. Đến đây, Tiểu Trừng, con lên lầu trước đi. Chơi với Diệu Diệu có được không? Con và Diệu Diệu có một bí mật muốn nói cho mẹ biết. Bí mật gì vậy? Mẹ ơi, ba của Tiểu Trừng mới là ba của con. Ba của con không phải là Lục Khải Đông kia. Con có chứng cứ. Đây là con lén lút bảo bệnh viện kiểm tra giúp con đó. Mẹ thật sự là mẹ của con. Diệu Diệu thật sự là em gái của con. Sao có thể như vậy? Tiểu Trừng, con lấy cái này ở đâu ra vậy? Diệu Diệu, em xem này. Mẹ Vãn Nguyệt và ba của anh rất xứng đôi đó. Nếu như mẹ Vãn Nguyệt thật sự là mẹ của anh thì tốt rồi. Thật ra cũng có khả năng đó. Ý của em là gì? Mẹ của em nói em còn có một người anh trai lớn bằng em, vừa sinh ra đã bị Lâm Khả Nhi hại mất mạng rồi. Em nói anh chính là người anh trai đó sao? Có một thứ gọi là báo cáo giám định quan hệ huyết thống. Nếu như anh không tin, chúng ta đi kiểm tra một chút là biết ngay.
Đây là tóc của mẹ em. Anh cầm đi mà kiểm tra. 1 tuần sau, chúng ta sẽ biết kết quả. Chính là như vậy, con không lừa mẹ. Vậy nên đêm hôm đó, người đàn ông đêm đó là Hoắc Đình Tư, hoàn toàn không phải Lục Khải Đông. Thảo nào Tiểu Trừng và Diệu Diệu cùng tuổi. Thì ra nó là con của tôi. Con tôi chưa mất mạng. Con tôi, nó vẫn còn sống. Mẹ ơi, con sắp ngạt thở rồi. Xin lỗi con. Mẹ kích động quá. Mẹ thật sự là mẹ của con rồi. Diệu Diệu thật sự là em gái của con rồi. Có nên đem chuyện này nói cho bà biết không? Đừng. Tiểu Trừng, Diệu Diệu, chúng ta đừng nói cho bà biết vội, có được không? Đây là bí mật của 3 người chúng ta. Hoắc tiên sinh cuối cùng cũng không trốn tránh tôi và Tiểu Trừng nữa. Tôi không hề muốn trốn tránh anh và Tiểu Trừng. Có lẽ là khoảng thời gian trước bận quá. Tôi có một chuyện muốn nhờ Hoắc tiên sinh giúp đỡ. Hoắc tiên sinh, anh có thể làm bạn trai của tôi không? Em nói gì? Lâm Vãn Nguyệt, cô nói lại lần nữa xem. Chuyện kiện tụng trước đây, anh nói nếu có một mối quan hệ nam nữ lâu dài ổn định thì có thể giảm bớt rất nhiều phiền phức. Vì vậy tôi muốn nhờ Hoắc tiên sinh giả làm bạn trai của tôi. Giả làm bạn trai. Tôi tại sao phải giúp cô? Nếu anh giúp tôi có thể đáp ứng anh mọi chuyện. Cô cũng biết thân phận của tôi. Bên cạnh tôi chưa từng xuất hiện bất kỳ người phụ nữ nào. Hoắc tiên sinh, anh yên tâm. Cho dù anh đồng ý làm bạn trai tôi cũng sẽ không để anh công khai đâu. Chúng ta vẫn như trước đây. Tôi có thể là bạn trai của em, nhưng tuyệt đối không phải giả vờ. Lần này, chip thông minh xe hơi của chúng ta, kế hoạch phát hành vô cùng thành công. Cảm ơn mọi người đã đến tham gia tiệc ăn mừng thành công của Tạ thị chúng tôi. Hy vọng Tạ thị chúng tôi sau này có thể cùng mọi người có nhiều cơ hội hợp tác hơn. Anh, em có việc phải đi giải quyết trước. Tổng giám đốc Hoắc, chuyện lần trước tôi nói với anh thế nào rồi? Tôi có thể làm bạn trai của em, nhưng tôi muốn làm bạn trai thật sự của em. Cái gì? Em không sao chứ? Em không sao. Sao vậy? Em không muốn sao? Tổng giám đốc Hoắc tại sao lại muốn làm bạn trai thật sự của em? Đương nhiên là vì bọn trẻ rồi. Bọn trẻ rất thích chúng ta ở bên nhau. Được, vậy chúng ta ước pháp tam chương. Không cần ước pháp tam chương, em yên tâm. Chưa có sự cho phép của em, anh sẽ không vượt giới hạn đâu. Trừ khi là trước mặt bọn trẻ thể hiện ân ái. Được, thành giao. Dù sao thì bạn trai bạn gái cũng có thể chia tay. Chỉ cần có thể để tôi đường đường chính chính đi thăm Tiểu Trừng là được rồi. Hoắc Đình Tư, anh làm gì vậy? Anh buông tôi ra. Đương nhiên là đang thực hiện nghĩa vụ người yêu rồi. Anh đã nói rồi mà, chỉ ân ái trước mặt bọn trẻ thôi. Anh đang vi phạm ước định đấy. Vi phạm ước định? Không tin, em nhìn ra phía sau xem. Ba ơi, mẹ ơi, hai người đang hẹn hò sao? Mẹ, chỉ là Hoắc Tử Trừng, con đang gọi ai là mẹ vậy? Sao mụ đàn bà xấu xa này lại đến đây nữa rồi? Tôi đã nói rồi, cô không phải mẹ của tôi. Cô đừng hòng lừa tôi nữa. Lâm Vãn Nguyệt, đồ hồ ly tinh. Rốt cuộc cô đã cho con trai tôi và Hoắc Đình Tư uống thuốc mê gì vậy mà khiến bọn họ từng người đều bênh vực cô? Tôi phải đánh mất mạng cô. Lâm Khả Nhi, cô đủ chưa? Cô đừng thách thức sự kiên nhẫn của tôi. Tôi cho cô đánh mẹ tôi này. Tôi cho cô. Cút ngay cho tôi. Yên tâm đi, con không sao. Đứng dậy đi. Lâm Khả Nhi, tôi có chuyện muốn nói rõ ràng với cô. Nói đi, rốt cuộc cô muốn nói chuyện gì với tôi? Lâm Khả Nhi, mấy năm nay mỗi tối cô ngủ có ngon giấc không? Cô muốn nói gì? Cô đừng tưởng rằng cô giở chút thủ đoạn lấy lòng Tiểu Trừng và Hoắc Đình Tư là có thể gả vào nhà họ Hoắc. Cô đừng quên, tôi mới là mẹ ruột của Tiểu Trừng. Chỉ có tôi mới có tư cách, mới có thể gả vào nhà họ Hoắc. Bây giờ tôi mới hiểu ra
Tại sao cô lại sợ tôi về Hải Thành đến vậy? Tôi vừa về, cô đã dùng mọi thủ đoạn muốn tôi biến mất. Cô căn bản không phải sợ tôi cướp đi tập đoàn Lâm Thị, mà là có chuyện khác đúng không? Cô đang nói gì vậy? Cô trở về không phải là vì muốn ngồi vào vị trí người thừa kế tập đoàn Lâm Thị sao? Tôi nói cho cô biết, cô nằm mơ đi. Người thừa kế tập đoàn Lâm Thị so với vị trí thiếu phu nhân nhà họ Hoắc, người thừa kế tập đoàn Lâm Thị căn bản không đáng để nhắc đến. Lâm Khả Nhi, cô là đang sợ tôi cướp Hoắc Đình Tư đi đúng không? Cô nói bậy bạ gì đó. Hoắc Đình Tư sao có thể thích cô được? Anh ta chỉ là chơi đùa với cô thôi. Tôi mới là mẹ ruột của Tiểu Trưng. Chỉ có tôi mới có tư cách gả vào nhà họ Hoắc. Thật sao? Tiểu Trưng thật sự là con ruột của cô sao? Đương nhiên, tôi thật sự rất tò mò. Rốt cuộc cô đã làm cách nào để một người thông minh như Hoắc Đình Tư lại tin đứa bé đó là của cô vậy? Chắc không chỉ là việc cô ôm đứa bé đến nhà họ đơn giản vậy thôi đâu nhỉ? Tôi không hiểu cô đang nói gì. Tôi phải đi đây. Để tôi đoán xem, có phải cô đã lấy tóc của tôi đi làm giám định quan hệ huyết thống, sau đó nói là của cô nên mới khiến anh ấy tin vào tất cả chuyện này? Lâm Vãn Nguyệt, đừng nói nữa. Tại sao tôi lại không nói? Tôi mới là mẹ ruột của Tiểu Trưng. Hoắc Đình Tư hoàn toàn không phải công cụ để cô gả vào nhà họ. Tôi biết sai rồi. Nhưng cô đừng quên, 4 năm trước chính tôi đã cứu Tiểu Trưng. Tôi là ân nhân cứu mạng của nó, cho nên cô nợ tôi một mạng. Nể tình cô đã cứu Tiểu Trưng, tôi có thể bỏ qua cho cô. Nhưng tôi bỏ qua cho cô, còn Hoắc Đình Tư thì sao? Anh ta sẽ bỏ qua cho cô sao? Em gái, cứu tôi với. Chuyện của Tiểu Trưng nhất định không thể để Hoắc Đình Tư biết. Nếu không anh ta nhất định sẽ lấy mạng tôi. Em gái, tôi đã cứu mạng Tiểu Trưng đó. Nhất định cô phải cứu tôi. Chuyện đứa bé tôi không nói cho Hoắc Đình Tư biết. Vậy ngoài cô ra còn ai biết chuyện này nữa? Sao? Cô muốn diệt khẩu những người biết chân tướng sao? Cô tưởng làm vậy là có thể giữ được bí mật sao? Em gái, tôi nói cho cô biết, tôi đã làm xong một hệ thống rồi. Chỉ cần tôi xảy ra chuyện, hệ thống sẽ đem chân tướng gửi cho toàn bộ người dân Hải Thành. Cô dám động vào tôi không? Nhưng tôi có thể đáp ứng cô tạm thời giữ bí mật giúp cô. Nhưng tiền đề là cô tránh xa con tôi ra.